giờ nhé bà con, cho cả nhà mình ngắm chút thu muộn màng. Nay cũng có nhiều cây lơ rụng hết lá rồi đó, nhưng mấy cái đó nó rụng hết, còn đây vẫn còn chút lại của mùa thu. Nay đổi giờ là sang mùa đông rồi nhé cả nhà. Seattle, Washington State. Chào cả nhà, chào cả nhà.